đạo cảm thông không thể nghĩ bàn, lưỡi đế châu vi đạo tràng mười phương Phật bảo hào quang sáng ngời. Trước bảo tòa thân chúng con ân hiền, cúi đầu xin thể nguyện quy nghi. Nhân tâm thân lễ nam mô tần hư không biện pháp giới, qua hiền vị lai thập phương chư Phật. Tôn pháp hiền thánh tăng, thường trụ tam bảo. Nhân tâm thân lễ nam mô ta bà giáo chủ điều ngự bổn sư thích ca mâu ni Phật. Long hoa giáo chủ tương lai hạ sinh chi lặng tôn Phật. Đại trí văn tu sư lời Bồ Tát, đại hạnh phổ hiền Bồ Tát. Đạo tràng hội thượng Phật Bồ Tát. Nhân tâm thân lễ nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Đại bi quan Thế Âm Bồ Tát, đại thế chí Bồ Tát, đại nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, thân tình đại hải chúng Bồ Tát. Nếu có kẻ thấy nghe đều phán tâm Bồ Đề, hết một báo thân này xin qua cõi cực lạc. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Pháp vi diệu rất sâu vô lượng, trăm nghìn muôn ức kiếp khó gặp, mà nay con thấy nghe được thọ trì nguyện hiểu nghĩa chân thật của Phật. Nam mô Ngô Minh Giáo Chủ Hoàng nguyện độ sinh địa ngục vì không thể bất thần Phật, chúng sinh độ tận phương chứng vô đế. Đại bi đại nguyện đại thánh đại từ bổn tôn Địa Tạng Bồ Tát mang A Tát. Đại bi đại nguyện đại thánh đại từ bổn tôn Địa Tạng Bồ Tát mang A Tát. Đại bi đại nguyện đại thánh đại từ bổn tôn Địa Tạng Bồ Tát mang A Tát. Kinh Địa Tạng Bồ Tát bổn nguyện kinh quyền thứ ba, so sánh nhân duyên công đức của sự bố thí phẩm thứ 10. Lúc đó ngài Địa Tạng Bồ Tát mang A Tát nương ngoài thần của Đức Văn Tử chỗ ngồi đứng dậy quy gối chắp tay bần cùng Đức Phật rằng: bạch Đức Thế Tôn, con gian dạy chúng sinh trong nghiệp đạo. Rõ rần về sự vô thi có nhẹ có nặng, có người hưởng phước trong một đời, có người hưởng phước trong 10 đời, hoặc đến hưởng phước lợi lớn
trong trăm đời nghìn đời những sự ấy tại làm sao thế cúi xin đức thế tôn dạy cho. Bây giờ Đức Văn bao ngài Địa Tạng Bồ Tát rằng nay ta ở trong toàn thể chúng hội nơi cung trời thao lời này giảng về sự so sánh công đức khinh trọng của việc Bồ Thí ở Diêm Phù thì ông phải lòng nghe ta sẽ vì ông mà nói. Ngài Địa Tạng Bồ Tát bần cùng Đức Văn rằng chính con nghi ngờ về việc ấy cúi xin thưa muốn nghe Đức Văn bảo ngài Địa Tạng Bồ Tát rằng trong cõi Nam Diêm Phủ để có các vị quốc vương hàng thế vũ quan chân lớn hàng gian trường gia hàng đại gian thế lợi hàng bà đại bà la môn vân vân nếu gặp kẻ hiến rừng nghèo tôn nhận đến kẻ tất nguyện cấm ngông. Cái tiếng ngay mù quảng gàng những người thân thể không thường hoàn toàn như thế long càng vị quang vương đó vân vân buồn Bồ Thí nếu có thể độ tâm từ bi lớn lại có lòng vui vẻ từ hạ minh từ tay đem của ra Bồ Thí cho tất cả những kẻ đó hoặc bảo người khác đem cho lại dùng lời ôn hòa dịu dàng an ủi các vị quân vương đại thần đó vân vân đăng vượng lời bằng phượng lời công đức cúng dường cho 100 hằng hà sa chư Phật. Vậy tại làm sao chính bởi vì quân vương đó vân vân phát tâm đại từ bi đối với cả dân bậc nghèo cùng và với những người tàn tật kia cho nên vượng lần đường hương quả bao tôn quả báo như thế này trong trăm nghìn đời thường được đầy đủ những đồ thất bảo uống là những thứ để thọ dùng như nghi phục đồ uống ăn vân vân. Lại vậy nữa này Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau như có vị quang vương cho đến nàng Bà La Môn vân vân gam chùa tháp thờ văn hoặc hình tượng vẫn cho đến hình tượng Bồ Tát thân văn ai biết chi Phật đính thân từ sửa sang cúng dường Bồ Thí. Vì quang vương đó dài đắng trong ba kiếp làm vì trời để tin thương sự vui sướng tôn là nếu có thể đem vương lần Bồ Thí đó mà ngồi hương cho tất cả chúng dân trong và giới thời vì quang vương đó trong 10 kiếp thường được làm vị trời đại phạm thiên vương. Lại thế này nữa này Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau nếu có vị quang vương cho đến nàng Bà La Môn vân vân gầm chùa tam của Đức Văn Thừa trưởng Hoàng La Kinh Điển ấy hình tượng bị ngữ số rất trả liền có thể phát tâm tu bổ lại. Vì quang vương đang hoàng tử mình tin thân lo rửa sang hoàng nguyên hoa người khác cho đến nguyện hoa 100.000 người khác cùng chúng Bồ Thí cũng dường để kể chuyện lần. Vì quang vương đó trong 100.000 đời thường làm vua chuyên luân còn những người khác chung cùng làm việc Bồ Thí đó trong 100.000 đời thường làm vua nương nhỏ nếu lại ở trường chùa tam có thể pháp tâm đem công đức cúng dường Bồ Thí đó mà hồi hướng về đạo vô thường chánh giác. Đường như vậy thời vị quang vương đó cho đến tất cả mọi người đều sẽ thân văn ca với quả bao ngày rộng lớn vô lượng vô biên. Lại vậy nữa nay Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau như có vị quốc vương ngay hàng Bà La Môn gặp những người già yếu tật bình và gai vô nỡ đến đại đều trong quang chân một niềm sanh lòng từ lớn tan thuộc men con đường dưỡng chiêu Bồ Thí làm cho những kẻ ấy được an vui phượng đức đó rất không thể nghĩ bàn đến được. Trong 100 nghe kiếp thường làm vua trời tình cư trong 200 kiếp thường làm vua 6 tầng trời cõi dùng không bao giờ con tòa vào ngác đạo cho đến trong 100.000 đời lỗ tai không hề nghe đến tiếng khổ. Rộn ra thần vẫn đạo lại vậy nữa này Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau như có vị quang vương và Bà La Môn có thể làm những việc Bồ Thí như thế sẽ đắng vô lượng phước lần nếu lại có thể. Đại vương nâng đôi hương đạo hộ đề thời công luận là nhiều ngày in rôn rao sẽ thành và
ân ca huống gì là những quả trời và phương trời để tin qua chuyện luân này Địa Tạng Bồ Tát vì thế nên khiến hóa tất cả chúng sinh đều phải học theo như thế. Lại vậy nữa này Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau nhớ có thiện nam kẻ thiện nữ nào ở trong văn pháp mà gieo trồng chôn nên cội phước lên chứng bằng cái lòng trời tông một ngàn can bồi bụi phước lợi của những người đó sẽ hưởng thọ không thể ví dụ thế nào cho được. Lại vậy nữa này Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau như có kẻ thiện nam cùng người thiện nữ nào cao hình tượng văn hình tượng Bồ Tát hình tượng biến chi văn hình tượng vua truyền luân mà bố thí cung dường thời đẳng vô lượng phước lần. Thường dân coi người cõi trời hưởng sự vui tu tăng vi diệu như có thể đem công đức hồi hướng cho cả phạm giới chúng sanh thời phượng lời của người ngày không thể ví dụ thế nào cho được. Lại vậy nữa này Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau như có kẻ thiện nam người thiện nữ nào gặp kinh điển đại thừa hoặc nghe thấy một bài kể một câu kinh rồi phát tâm ân cần trân trọng cùng kinh ngồi khen bố thí cung dường người ngày đường qua bao vô lượng vô biên nếu có thể đem vương đức hồi hướng cho các phạm giới chúng sanh đời vượng lời này không thể ví dụ thế nào cho được. Lại vậy nữa này Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau như có kẻ thiện nam người thiện nữ nào cao chúa tham và kinh điển đại thừa nếu là kinh tam mới thời vô thí cung dường chiêm ngưỡng lễ lại người khen chắp tay cung kính nếu gặp kinh pháp cụ hoặc hữu rất thời sửa sáng tu bộ. Hoàng riêng mình vẫn thân là hoàng quyền người gắng cùng người đồng và ta nhưng người đồng phản tâm đây trong 30 đời thường làm vua cả nước nhỏ. Còn vì đàn viện chính ta thường làm vua chuyện luân lại dùng phạm lệnh mà giáo hóa vua càng nương nhỏ. Lại vậy nữa nay Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau như có người thiện nam kẻ thiện nữ nào ở nơi cội phước lần đã gieo trồng. Trao ân hoàng là bồ thí cung dường hoàng là tu vô chùa thảm hoàng rỡ rang kinh thiện cho đến chừng bảy một sợi lòng môn mày bụi môn nón can một giọt nước nhưng sự lời lần như thế không nhiều ít chỉ có thể đem hồi hướng cho khắp pháp giới chúng sinh. Thôi không nâng qua người đó trong trăm nghìn đời đường hương đó sự vui thường diệu còn như chỉ hồi hương cho bản thân cho thân quyến trong nhà hoặc tự mình thường lời nghìn thôi như thế đời dài hương qua vui trong ba đời cứ làm bột phân sự lần thời được hương quá vào tốt một muôn lần rồi hơn. Này Địa Tạng Bồ Tát nhân nhân duyên công đức về sự bố thí như thế đó. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Kinh Địa Tạng Bồ Tát bổn nguyện địa thần hộ pháp phẩm thứ 11. Lúc đó vì kiên lao địa thần bần cũng đừng phần rằng bần đừng để tôn tư trương đến nay con từng chiêu ngưỡng thần lễ vô lượng vì Đại Bồ Tát đều là những bằng trí tuệ thần thông lớn không thể nghĩ ban độ khắp mọi loài chúng sinh. Ngài Địa Tạng Bồ Tát thấy so với các vị Bồ Tát cho thể nguyện chân là sâu rộng bần đừng để con Ngài Địa Tạng Bồ Tát đây có nhân duyên lớn với chúng sanh trong cõi diêm phù đề như Ngài Văn Thù, Ngài Phổ Hiền, Ngài Quan Âm, Ngài Di Lặc cùng Hòa Hiền trăm nghìn tân hình để độ chúng sanh trong 6 đường những chỗ phát của các ngài con có lúc hoàn mạng. Ngài Địa Tạng Bồ Tát đây ban thể nguyện giáo hóa thân cả chúng sanh trong sao đường trải đến kiếm số như số can trong trăm nghìn đường sông hàng bần đông để tôn con danh và chúng sanh ở hiện tại nay và về vị lai sau. Nơi cho ranh ràng ở vững đang trong hướng thân của mình đời dùng thân ta trái gồ mà dừng cải cách cải khám
làm cái thân trong đó có thể hòa vẽ cho đến dùng vàng bạc đồng sắt. Nung thân nên tượng Địa Tạng Bồ Tát tôn nương cùng dương chia ngưỡng người khen thời chỗ người đó ngỡ được 10 điều lời nghe những gì là 10 điều. Một là thân can tốt màu, hai là nhà cửa an ổn mãi mãi, ba là người đã chết được sinh lên cõi trời. Còn là những người còn đương sự lời nghịch, năm là câu chi cùng toại nghi ca rau, là không có tai họa vì nương tham, là dứt ác mộng. Nhìn là khi ra lưng vào có thần theo hồ về 10 là thường cầm bậc thần nhân bần tương thể toàn chúng sinh trong đời rau cùng hiện tại này nếu ở nơi vận thân của mình cơ ngủ mà có thể làm ra sự cúng dường ngài Địa Tạng như thế. Hỏi đường rồi là nghịch như vậy vì kiến lao Địa thần lại bần với đương bần rằng bần đừng để tôn trong đời rau như có người thiện nam cả thiện nữ nào ở trong chỗ mình ở cơ trụ mà có kinh này cùng in tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát. Người đó lại có thể đồng đồng in thiên này và cũng dường in tượng của Bồ Tát tới con dùng thần lực của con tượng hộ về người đó cho đến tất cả sự tai họa như tương lửa trầu cơ nan đưa lớn đàn nhỏ vẫn vẫn tay đều tiêu sạch. Đừng văn bảo kiên lao Địa thần rằng thần lực lớn của ông càng thần càng in ai bằng vì cớ sao vì đất đai trong có diêm phủ để đều nhớ ông hỗ trợ cho đến cây cỏ cam đá lúa mẹ trẻ lau gạo thóc của bầu. Tất cả những từ từ thân mà có ra đều nhớ nơi rơi thần của ông cả nay ông lại tuyên bày những sự lời nghiên của ngài Địa Tạng Bồ Tát tới công đức và thần thông của ông lại càng thêm 100.000 lần trội hơn lúc thường. Này Địa thần trong đời rau như có ca thiên là người thiện nữ đã cung dưỡng Địa Tạng Bồ Tát cùng đồng tùng kinh thiên này chỉ có thể tu hành ra một việc mà trong kinh Địa Tạng Bồ Tát Bồ Nguyên đã dạy thời ông nên dùng thần lực của ông mà ủng hộ người đó. Chờ để tất cả sự tai hại cùng sự không vương ý đến nơi nghe nơi tai uống ngựa là để cho vai chịu chẳng phải chỉ riêng minh ông hộ trì người đó cũng có hàng quyền thuộc của vạn vương để đến quyền thuộc của thiên chư thiên ủng hộ người đó. Tại sao lại đặng càng vì ân thân ủng hộ như thế đều do vì những người ngay chiêu lễ hình tượng của Địa Tạng Bồ Tát và tông tụng kinh bổn nguyện này và đọc tụng kinh tự nhiên được rốt ráo xa lìa biển khổ. Chứng đạo niết bàn an vui vì thế nên đang ủng hộ môn căn lớn lao như thế. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Đại Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện thầy nghe đường lời nghịch phẩm thứ 12. Lúc đó từ trên đỉnh bốn đức Thế Tôn phóng ra cả 100.000 muôn âm tia sáng lớn như là tia sáng răng răng tia sáng răng răng lớn tia răng lần tổ tia răng lần tổ lớn tia răng ngọc tia sáng ngọc lớn tia sáng răng tia sáng răng tia lớn tia sáng răng dân tia răng dân lớn tia răng miếng tia sáng miếng lớn tia sáng hồng tia sáng hồng lớn tia sáng màu lùng lớn tia sáng màu vàng y tia sáng màu vàng y lớn tia sáng tướng mây lần tia sáng tướng mây lần lớn tia sáng tướng nghìn vòng tròn tia sáng tướng nghìn vòng tròn lớn tia sáng vòng tròn bao tia sáng vòng tròn bao lớn tia sáng vầng mặt trời tia sáng vầng mặt trời lớn tia sáng vầng mặt trăng tia sáng vầng mặt trăng lớn tia sáng tướng cung điện tia sáng tướng cung điện lớn tia sáng tướng mây biển tia sáng tướng mây biển lớn. Từ trên đến ông ra những luồng tia sáng như thế chẳng lại nói ra những tiếng vi diệu mà bảo đại chúng rằng này tam bộ trời trong người cùng phí nhân lòng ngày hôm nay ta ở tại cung trời đáo lời tuyên bày người khen những trừ lời ít trong hàng trời người những sự không thể nghĩ bàn. Nhưng sự về nhân anh lên vang tay những sự chứng qua thâm thiên những sự rốn ra không núi sụt nơi đạo vô thường nhận đẳng chân giác của ngài Địa Tạng Bồ Tát lúc ấy Đức Phật nói lời trên đạo vừa dứt tiếng
lùng đương văn nói lời trên đó vừa dân tiếng trong pháp hội có muôn vị đại Bồ Tát hiểu là Quan Thế Âm từ chỗ ngồi đứng dậy quỳ gối trang tay và bàn cung đấng phần rằng bần đấng Thế Tôn ngài Địa Tạng Đại Bồ Tát đầy đủ đấng từ bi lớn ngài thương cho chúng sinh bằng tội khổ ở trong muôn nghìn nước thế giới ngài hóa hiện ra nghìn muôn đức thân bao nhiêu công đức và sức ngoại thần chẳng thể nghĩ bàn của ngài con ta từng nghe Đức Thế Tôn cũng vô lượng chư Phật trong 10 phương khác biển đông lời người khen ngài Địa Tạng Bồ Tát dầu cho các đấng vẫn trong thuở quá khứ hiện tại và thuở vị lai nói công đức của ngài Địa Tạng Bồ Tát vẫn chẳng thể nói hết. Vừa rồi lại đường đấng Thế Tôn bao gắng trong đại chúng rằng đấng văn quan tiên nói gắng sự lời nghìn của ngài Địa Tạng Bồ Tát vui mong Đức Thế Tôn vì tất cả chúng sanh hiện tại và vị lai mà tuyên nói những sự chẳng thể nghĩ bàn của ngài Địa Tạng Bồ Tát làm cho tam bộ chúng trời rộng vân vân gieo ngưỡng lễ lại ngài Địa Tạng Bồ Tát để đăng vương lần đấng văn bảo ngài Quan Thế Âm Bồ Tát ông có nhân duyên răn lan với chúng sanh ở trong cõi ta ba những hàng trời rộng hoặc nam tử nữ nhân hoặc thần hoặc quỷ cho đến chúng sanh vâng vai tôi gồ trong sáu đường nếu cái nào nghe danh hiệu của ông đây hình tượng của ông ấy mến thương đến cùng khen người ông thời những chúng sanh ấy đều ở nơi đạo vô thường chánh giác quyết chẳng còn chẳng chuyển thường được sinh vào cõi người cõi trời hưởng đủ sự vui thú diệu ý nhân qua trong thần đường liền thường vận đỏ kỳ cho nay ông sẵn lòng từ bi lớn thương cho các loài chúng sanh và tam bộ chúng trời rộng vân vân bà muốn nghe ta nói những sự lợi chẳng thể nghĩ bàn của ngài Địa Tạng Bồ Tát ông này lòng cho khi nay ta rời đời đó ngài Quan Thế Âm Bồ Tát bạch vận rằng vâng bần đấng Thế Tôn con xin đưa muốn nghe đưa vận bảo ngài Quan Thế Âm Bồ Tát trong các thế giới về đùa hiện tại này và vị lại sau có vị trời nào hương trời đà mà năm thương suy áo hiện ra nơi thân hoàng có kẻ phải đọa lạc nơi chốn ác đạo các vị trời đó ông nam hoàng nữ tướng lung tướng suy áo hiện hoàng thể hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát và nghe tên ngài Địa Tạng Bồ Tát rồi một lần chiêm ngưỡng một lần đảnh lễ thời các vị trời đó càng thêm lớn phương trời hưởng sự vui sướng rất nhiều không bao giờ còn phải bị đọa lạc vào ba ác đạo nữa huống chi là những người nghe thấy hình tượng Bồ Tát nghe danh hiệu Bồ Tát rồi đang càng nữ ân hoa đổi phụng đồ uống ăn văn bảo chuôi ngọc mà Bồ Thi cung dường thời người này đặng phước vô lượng vô biên phước đức phước lời lại vậy nửa này Quan Thế Âm trong các thế giới về thuở hiện tại nay và vị lai rao những hàng chúng sanh trong sáu đường như có kẻ trăm bằng chung mà đặng nghe một tiếng danh hiệu của ngài Địa Tạng Bồ Tát thoáng qua lỗ tai thì kẻ mạng chung đó không còn bị đọa vào chốn khổ ba ác đạo huống chi là lòng ram mạng chung cha mẹ cùng hàng thân quyến đám của cả nhà cửa vẫn bao nghi phụng vân vân của người trăm mạng chung đó mà làm của chi vi để tô đa vai hòa về hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát rồi làm cho người bệnh lúc chết hoặc mắt thấy tai nghe biết rằng hàng thân quyến đang nhà cửa vẫn báo vân vân vì mình mà tô về hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát người bệnh đó nếu có nghiệm bảo phải mang lấy bình nặng đời nhờ công đức cái này liền được lần mình tuổi thọ thêm lâu còn nếu người bệnh đó có nghiệm bảo số mạng đang nghe lại có đủ thân cả tuổi trưởng nghĩa chương đang lại phải đọa vào chốn đang đào sông vì nhờ công đức này đến sau khi mạng chung liền được sinh vào cõi trời người hưởng quả vui thù thắng vi diệu tất cả tội chương này đều tiêu sạch lại vậy nửa này Quan Thế Âm Bồ Tát về đời sau nếu có kẻ nam tử người nữ nhân nào vắng lúc còn bụ mờ hoặc lúc lên 3 tuổi hoặc lúc lên 5 tuổi 10 tuổi trở xuống mà chết mất cha mẹ
cho đến nhân minh anh chị em đến khi người ta con lên nhớ tưởng đến cha mẹ cùng hàng thánh nhân không rõ tòa làng vào chốn nào ai sinh về thế giới nào hoặc sinh lên cõi trời nào người đó như có thể tu về hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát. Nhận đến nghe danh hiệu của ngài rồi một lần chiêm ngưỡng một lần đảnh lễ từ 1 ngày cho đến 7 ngày đừng nghe thổi thân tâm ban đầu nghe danh hiệu thấy hình tượng chiêm lễ cúng dường. Tôi quen thuồng đã sớm quân của người ta nếu do ác nghiệp mà bị đọa vào ngang đạo tỉnh ra vai chịu đến số kia ngay nhờ công đức tố về hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát và chia ngưỡng lễ cúng dường của con cái ai của anh em chị em nên liền đặng giải thoát được sanh lên cõi trời cõi người hưởng quả vui thu thắng phi diệu. Còn như quen thuồng đã sớm quân của người đó có ương lên đã được sinh lên cõi trời cõi người hưởng thọ quả vui thu thắng phi diệu rồi thời nhớ công đức này càng thêm lớn nghiệp nhân về bậc thánh hưởng vô lượng quả vui như người đó lại có thể trong 21 ngày chuyên lống chiếm lễ hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát và niệm lấy danh hiệu của ngài đủ số một muôn biên sẽ đăng Địa Tạng Bồ Tát hiền vô biên tân vấn cho người đó rõ nơi cõi của hàng thánh quyên rơm quan kia đã sinh về vọng trong dân mong Địa Tạng Bồ Tát hiền dương thần thông lớn tự giác người đó đến càng thế giới thấy hàng quyến thuộc. Nếu người đó lại có thể trong mỗi ngày niệm danh hiệu của Bồ Tát 1000 biến luôn đến 1000 ngày tới người đó sẽ đường Bồ Tát rai càng vị quỷ thần ở tại chỗ đau về trọn đời hiện đời món ăn đồ mặc. Như dần không có ăn mơ bình khổ cho đến các sự tai và còn không hề vào đến cửa huống nữa là đến nơi tân rôn rao người đó được ngài Địa Tạng Bồ Tát xóa đần thọ ký cho. Lại vậy nửa này quan thế âm Bồ Tát về đời sau như có kẻ thiện nam người thiện nữ nào muốn phát lòng từ rộng lên để cứu độ tất cả chúng sanh muốn tu đạo vô thượng chánh giác muốn tu giả muốn thoát khỏi tám giới. Nhưng người đó đây hình tượng và nghe danh hiệu của ngài Địa Tạng Bồ Tát rồi chỉ tâm quy nghi hoàng đem mương hoa nghi vùng vần bảo đồ ăn uống vân vân để cùng dường chiêm ngưỡng đảnh lễ thời chỗ nguyện cầu của kẻ thiện nam cùng thiện nữ đó mau độc thành tựu không bao giờ bị chướng ngại. Lại vậy nửa này quan thế âm Bồ Tát trong đời rao như có kẻ thiện nam người thiện nữ nào muốn cầu 100.000 muôn ức điều nguyện 100.000 muôn ức sự về hiện tại cùng vị lai thời chỉ nên quy nghi chiêm ngưỡng đảnh lễ cung dường người khen. Hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát như được như thể thời nguyện những chi và cầu những chi thay đều thành tựu cả lại cầu mong Địa Tạng Bồ Tát vẫn thức từ bi rộng lớn cùng ngộ mãi cho người ta trong giấc chiêm bao liền đặng ngài Địa Tạng Bồ Tát xóa đần thọ ký. Lại vậy nửa này quan thế âm Bồ Tát trong đời sau như có người thiện nam kẻ thiện nữ nào trần lòng trân trọng đối với kinh điển đại thừa phan tơ văn tơ nghệ muốn đọc muốn tụng kinh điển đây giàu cảm tạng minh bậc minh sư truyền dạy cho những người đang học tập nhưng đọc rồi quên rồi trải đến cả tháng cả năm vẫn không đọc được. Nhưng ngài thiện nam đó vì có nghiệm chương đời trước chưa trừ sạch cho nên ở nơi kinh điển đại thừa không có công năng đọc tụng những hàng người này khi nghe danh hiệu của ngài Địa Tạng Bồ Tát cũng thấy của ngài Địa Tạng Bồ Tát đem bốn tăng công kinh để bày tỏ với Bồ Tát rồi dùng hương hoa y phong đồ ăn tất cả đồ hòa cụ vân vân cũng dường hình tượng Bồ Tát. Dùng một chén đường trong đề trương tượng Bồ Tát một ngày một đêm sau đó cung kính trong tay thỉnh đề uống say bắt về hướng nam khi đường vào miệng phải chỉ tâm trần trọng uống nương trong phải cử ngũ tấn rượu thịt tà dâm vong ngự và các việc giết trai trong 7 ngày hoặc 21 ngày người thiện nam cùng thiện nữ đó trong dân giếng bao thầy Địa Tạng Bồ Tát hiện thân vô biên rưỡi nước trên đất của người đó sau khi từng dạy người đó liền bằng thông minh
Ngôn văn nghe đến những kinh tiết đại thường ấy liền sẽ nhớ mãi không bao giờ còn quên một câu kể nữa lại về nữa này Quan Thế Âm Bồ Tát về đời sau như có những người nào ăn bạc không đủ cầu chi cũng không toại nguyện hoàng thân nhiều thân bần hoặc nhiều sự hung suy nhà cửa không yên đồn chuyện thuộc chia lìa hoặc trong sự tai và cử đến quay nhiều nơi thân luôn trong giấc mong thường phải kinh sợ. Những người như thế đó khi nghe danh hiệu của Ngài Địa Tạng Bồ Tát nhìn thấy hình tượng của Ngài Địa Tạng Bồ Tát nên chỉ tăng công kinh niệm đủ một muôn bị an tới những sự không toại ý trên đó sẽ tiêu sạch lẫn liền đặng ngán vui. Đồ ăn bằng chư dân cho nên trong giấc mộng thầy đều an ổn vui vẻ lại vậy nữa này Quan Thế Âm Bồ Tát về đời sau nếu có người thiện nam thiện nữ nào hoặc nhân sự làm ăn hoặc nhân sự công chuyên tơ hoặc nhân sự sinh cùng tờ hoặc nhân viên gấp mà phải vào trong rừng núi hay là qua sông vượt biển hoặc gặp nước lụt lớn hoặc đi ngang đường hiểm trở. Người ngày trước khi đi nên niệm danh hiệu của Ngài Địa Tạng Bồ Tát một muôn biên tường để thời đi qua nơi nào chốn nào cũng có các vị quỷ thần hộ về lúc đi đứng khi nằm ngồi đều được an ổn vui vẻ luôn cho đến dầu gặp loài hùng sói sư tử nhưng tất cả tư độc Ngài đều không thể phạm đến người đó được. Trong phần bảo Ngài Quan Thế Âm Bồ Tát Ngài Địa Tạng Bồ Tát có nhân duyên rất lớn với cõi Diêm Phù để nêu nói về những sự mà các hàng chúng sanh đây hiện nghe tên của Ngài Địa Tạng Bồ Tát đường lời nghìn thời dầu nói đến trong trăm nghìn kiếp cũng không hết được. Này Quan Thế Âm Bồ Tát vì thế ông nên dùng thần lực mà lưu truyền kinh này làm cho chúng sanh trong cõi ta bà đấy mãi đến trăm nghìn kiếp được hưởng những sự an vui luôn. Bây giờ Đấng Thế Tôn liền nói kể rằng ta xem Địa Tạng sức ngoài thần kia do hằng xa có tỏ trần thấy nghe một niệm chiêm ngưỡng lễ trời người lời ít trừ không ngần. Hoàng rồng hoàng thần cũng nam nữ bao tần sẽ ra vào đường dự chỉ tăng quê mang đại sĩ thân tuổi thọ thêm nhiều trừ tuổi dự trẻ thơ chết mất mẹ cùng cha huynh đệ chị em kẻ ruột ra. Lần còn nghĩ đến theo không biết nếu giữ đường lần ở đâu ta hoàng vẻ hoàng cô đại sĩ hình càng thương chiếm lễ biệt chẳng đần hâm một ngày luôn niệm danh hiệu Bồ Tát hiện thân đến bên mình. Chỉ rằng quen thuộc ở nơi nào giàu sang tôi cũng ra mau nếu được không lôi lòng kính ngưỡng thân kỳ Bồ Tát vốn đầu trao Bồ Đề vô thường muốn tu hành mong ra ba gọi khỏi tự身người này đã phát lòng bi lớn trước nên chiếm lễ đại sĩ hình. Tên quy nghi đông tròn lệnh cùng dưỡng công khen phát lòng thần nghĩa chơi nhân hệ ngăn chương đằng bao nhiêu mong ước sớm viên thần có cả phát tâm tùng kính rất muốn độ chúng sinh khỏi tai ách điều lập miền đến. Đọc rồi quên rồi luôn rón mất người này nghiêm chương nó làm mê học đại thừa kinh có mọi bề phục uống ăn các hoa cô cũng dương Địa Tạng với hương hoa dùng chan nướng trong bay trước tường cách một ngày đêm bưng lễ uống sân lòng ăn trong cửa ngủ tân rồi thì ta dân cùng nhồi luôn trong hâm một ngày chờ ran sinh chuyên lòng tưởng điểm thượng nhân dân chiêm bao thấy rõ tôn dung hiền thức rồi liền đẳng trị cũng linh. Đại thừa kinh giang nghe qua tai nghìn vạn đời sau nhớ chẳng sai nhưng nhờ đại sĩ oai thần lớn thầm giúp người kia có hủy tài trong sân nghèo khổ lại ốm đau cửa nhà hoàn đạt người lìa nhau ngu mê mộng mì không an giấc cầu muốn học ngư chẳng được nào. Dòng lòng chiêm lê Địa Tạng ngài bao nhiêu viên ăn đại tiêu ngài nhìn đến chiêm bao điều an cả vì thần phò hộ của dư sai muốn qua sông biển đến núi rừng cầm thú giặc quý giặc đón đường. Ông thần đang quỷ mưa do dự nhiều nỗi gian nan khốn không lường sắp sửa ra đi đôi trước tường cùng giường kinh lệ cùng chiêm ngưỡng nuôi rừng biển cả co vào trong áp tai tiêu sạch thương an sướng quán năm lộng hay ta nói rõ. Địa Tạng vô lượng hoa ấn ta trong yên muôn ưng thuần chẳng rồi rồng tuyên đại sĩ đầy sức nọ như người nghe đến Địa Tạng
dân thay hình chiêm lệ hết lòng thần hương hoa uống dân nghe phục 100.000 bảo đẹp cưỡng điều lần. Nếu ai đang công hồi bám giới đơn ra thần và sinh tử khỏi quan tâm nên biết gắng tuyên bày tuyên gấp hằng xa nhiều cõi nước. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát, Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Kính Địa Tạng Bồ Tát bổn nguyện dần do cứu độ nhân thiên phẩm thứ 13. Lúc đó Đức Thế Tôn giơ cánh tay răng vàng xoa đánh ngài Địa Tạng Đại Bồ Tát mà bảo rằng Địa Tạng thần lực của ông không thể nghĩ bàn, đức từ bi của ông không thể nghĩ bàn, trí huệ của ông không thể nghĩ bàn, biện tài của ông không thể nghĩ bàn. Dẫu cho các đức phần ở đời phương ở 10 phương khen người tuyên nói những sự chẳng thể nghĩ bàn của ông 100.000 muôn kiếp cùng chẳng hên đắng. Này Địa Tạng ông nên nhớ hôm nay ta ở trong cung trời đáo lời nơi vang ngồi lớn có 100.000 muôn nước bắn khả thuyền tất cả các đức phần các vị Bồ Tát các hàng trời rộng tam đồ chúng đây một lần nữa đem các hàng chúng sanh những kẻ ở trong nhà lửa chưa ra gọi ba gọi mà giao phó cho ông chờ đề can chúng sanh đó phải đọa vào ngác đạo. Dầu là chứng một ngày một đêm huống chi lại để chúng nó phải bị đọa lạc vào địa ngục. Ngũ vô gian cũng địa ngục Nga thì mãi đến nghìn muôn nước kia không lúc nào ra khỏi ngữ này. Địa Tạng tâm tánh của chúng sinh ở cõi diêm phù để không định phần đông đều quen theo thói ác hoặc có người phạm tâm làm lần. Nhưng rồi không bao lâu liền thôi thân còn như duyên ác lại luôn luôn tăng trưởng cùng vì lẽ đó nên ta phải chia thân này ra 100.000 nước để hóa độ. Phần theo căn thân của chúng nó hầu làm cho chúng nó đường giải thoát này. Địa Tạng hôm nay ta ngân cần đem chúng trời người giao phó cho ông trong đời sau như có hàng trời người. Còn tiền nam thiên nữ nào trong chốn ít căn lần ở trong văn pháp chân bằng sợi long mái trần hột can giọt nước thời ông nên dùng đạo lực của ông ủng hộ người đó làm cho người đó tu tập lần lần đạo vô thường chớ để họ thôi thất. Lại vậy nữa này Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau hoàng ở trời hay người nào phải theo nghiệp mà thọ báo bị đọa vào chốn ác đạo đến khi bị đọa vào ác đạo. Vừa bước đến cửa ngục những trong rắn đó nếu có thể niệm danh hiệu của Đức Phật này, danh hiệu của một vị Bồ Tát cùng một câu kệ đi kinh điển đại thừa. Ông nên dùng thần lực của ông tìm phương chương cứu vớt các chúng sanh đó. Ông nên hiện thân ra trường cài đó phá tan địa ngục làm cho họ được sinh lên cõi trời hưởng những sự vui vi diệu thu thắng. Bây giờ Đức Thế Tôn liền nói kể rằng đời này đời sau chúng nghe thiên nhân này ta ngân cần dần bảo ông dùng đại thân thông quyến đủ họ giờ đừng cho ác đạo đọa vào trong. Bây giờ ngài Địa Tạng Đại Bồ Tát quỳ gối trang tay bần cũng Đức phần rằng bần Đức Thế Tôn cúi xin Đức Thế Tôn chớ lo trong đời sau nếu có người thiện nam cùng kẻ thiện nào. Rồi trường rằng vân vang ca bồn niệm cung kinh can cùng dùng 100.000 phương tiện tổ toàn người đó làm cho mau đẳng giải thoát trong đường sinh tử.
Cũng đưa là ngay càng việc lần rồi luôn luôn tu hành tự nhiên ở nơi đạo vô thường không bao giờ còn thối chuyển. Long ngài Địa Tạng Bồ Tát bật lời nói trên đó vừa dòng trong và mỗi có một vị Bồ Tát tên là không tàng bần cùng Đức Phật rằng bạch Đức Thế Tôn từ khi con đến cung trời đáo lời này. Ngài đừng nhớ lại người khen nói thần thể lượng công thế nghị bàn của ngài Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau, hoặc có người thiện đang cùng thiện nữ nào cho đến tất cả hàng trời rộng vân vân. Ngài kinh thiên này và ngài nhân từ của Địa Tạng Bồ Tát cùng với chiêm lễ hình tượng Địa Tạng Bồ Tát thời những cái ngày được bao nhiêu điều phước lời cúi mong Đức Thế Tôn vì tất cả hàng chúng sinh ở hiện tại. Và vì lai mà nói lượng việc ấy cho Đức Phật bảo ngài không tạng Bồ Tát lòng nghe cho kỳ ta sẽ vì ông mà nói rõ việc này. Trong đời cho người thiện đang cùng thiện nữ nào thấy nghiên tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát và nghe kinh này cho đến đọc tụng dùng hương hoa đồ ăn món uống nghi phụng vật bảo mà bố thí cúng dường người khen chiêm lệ. Rồi cả ngày được 28 điều lời nghịch như sau đây: một là các hàng trời rộng tượng ngô niệm, hai là quả lân càng ngày càng thêm lớn, ba là chữa nhóm nhân vô thường của thánh, bốn là mãi không còn tuổi thất bồ đề, năm là đồ bằng món ăn dồi dào đầy đủ, sáu là những bần tần không đến nơi thân, bay là khỏi những tai nạn về lửa và nương, tam là không có bị hai vị trộm cướp, chín là người khác thấy đến sinh lòng cung kính, 10 là càng an quy thánh theo hộ trì, 11 là đời sau thân gái ra truyền thần thân trai, 12 đời sau sẽ làm con gái càng hàng vương gia đại thần, 13 thân tượng xinh đẹp, 14 phần nhiều được sinh về cõi trời. Người là hoàng vua chúa với rau có trí sang biên trò việc trong những đời trước, 17 có mong cầu chi cũng đều được toại nghĩ, 18 quyến thuộc an vui, 19 cáng tai và bất đều dứt trật, 20 càng nghiệp về an đạo đều trừ hẳn, 21 đi đến đâu cũng đều không bị sự trở ngại, 22 đêm nằm chiêm bao an đốn vui vẻ, 23 những người thân tổng đã chết nếu có tuổi thời được khỏi khổ, 24 nếu về đời trưởng có vương thời đường thọ sinh về cõi vui sướng, 25 càng bằng thần ngồi khen, 26 căn tận lân lời thông minh, 27 giàu lòng bự mật, 28 rốt ráo thần Phật. Lại vậy nữa này không tạng Bồ Tát như hàng trời trong vị thần ở hiện tại, và vị lại nghe danh hiệu của ngài Địa Tạng Bồ Tát đặt lễ hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát, vắng nghe giảng sự về bốn nguyện tu hành của ngài Địa Tạng Bồ Tát mà người khen chiêm lễ, thời sẽ đăng bài điều lời nghịch, một là bao chứng bọc thần, hai là nghiệp ác tiêu diệt, ba là chư Phật đến ủng hộ, bốn là không đôi thân bồ đề, năm là bốn lượng đường tăng trưởng, sáu là viếng đời trường đều rõ biên, bảy là rốn rao thần vật, bây giờ bất khả thuyết tất cả các đức Phật và Đại Bồ Tát cùng ta hộ chung trời rộng ở vương 10 phương đến dự vang hội thọ ngài đông đến ca mâu ni Phật, người khen tiên bày oai xưng ngoại thần lớn chẳng đề nghị bàn của ngài Địa Tạng Bồ Tát đều khen là việc chưa từng có. Lúc đó trời đau lời rưỡi vô lượng hướng hoa thiên ni chuỗi ngọc để cung dường đứng đến ca mâu ni Phật và Địa Tạng Bồ Tát, xong rồi tất cả đại chúng trong pháp hội đều lại gieo lễ đảnh lễ mà lui ra kinh Địa Tạng Bồ Tát bốn nguyện hạ hiện bốn thế Địa Tạng do nhân trong kinh tàn tật cấm ngòng do tiền sinh đời nay cùng đại thừa.
Phượng lời lớn vô cùng viên danh bao vàng sinh. Nam mô thượng trụ thập phương tăng. Nam mô đại nguyện địa tạng vương Bồ Tát. Nam mô đại nguyện địa tạng vương Bồ Tát. Nam mô đại nguyện địa tạng vương Bồ Tát. A Di Đà Phật thân kim sắc tượng hào quang minh vô đẳng luân bạch hào uyển chuyển ngũ tu di cảm mục trừng thân tự đại hài quang trung hoa Phật vô số ngức hoa Bồ Tát chúng diệt vô biên tứ thập bát nguyện độ chúng sinh cầu phẩm hàm linh đăng bị ngàn. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam mô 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 Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát.
đã bao phen sinh tự dập dồn, rồi lăn mãi trong vòng lục đạo. Thế Tôn đã đinh đinh di giáo mà con còn đắm đuôi mê say, mắt nữa xem huyền cần hằng ngày. Tai thích tiếng bật đường vua đình, mùi quen ngửi mùi thơm bất tình. Lưỡi dệt theo lắm chuyện gáy go thân nam dùng, gầm vóc xa xôi mơ tưởng bao la vũ trụ. Bởi lúc dục lòng tham không đủ, lấp che mờ trí tuệ từ lâu. Hôm nay con giác ngộ hồi đầu, xin sám hối với bày tỏ rõ. Nguyện tôi an tơ nay lìa bỏ, chuyện sau căn ra khỏi lầm mê. Trước đại山thân kính hướng về, tình tâm vị quy nghi tam bảo. Phật giới cấm chuyên trì chú đạo, dứt tận cùng cội rễ vô minh. Chỉ vang vô tơ lực có thân, cầu đức Phật tơ bi gia hộ. Dẫu phải chịu muôn ngàn gian khổ, con dốc lòng vì đạo hy sinh. Nương từ quang tình đến bảo thân, đặng tơ giác giác tha viên mạng. Nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày sáu thời đều an lành. Tất cả các thời đều an lành, xin nguyện tam bảo thương gia hộ. Nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày sáu thời đều an lành. Tất cả các thời đều an lành, nguyện xin chư Phật thường gia hộ. Nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày sau thời đều an lành. Tất cả các thời đều an lành, nguyện xin Bồ Tát thường gia hộ. Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiết Tường Bồ Tát. Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiết Tường Bồ Tát. Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiết Tường Bồ Tát Mang Tát. Tiêu Tai Can Tường Thần Chủ. Nam mô Tam An Nam mô Ra Nam mô Văn Ra Đề Ta Ya Ta Nam Nam Đất Địa Tai An Cư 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 En Cư E Hồng Hồng. Nhập vào ra nhập vào ra ăn ra nhập vào ra ăn ra nhập vào ra đề răng ra đi riêng đi đi. Tan ra đề can đi về tai hàm mô tâm an ta mô ra nam ma văn ra đề an ta ya ta nằng nằm tan thiền tai an cư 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 en cư e hồng hồng. Nhập vào ra ăn ra nhập vào ra ăn ra nhập vào ra răng ra. Hằng đi đi tan ra đề can đi về tai hàm mô tâm an ta mô ra nam ma văn ra đề an ta ya ta nằng nằm tan thiền tai an cư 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 en cư e hồng hồng. Nhập vào ra văn ra nhập vào ra ăn ra nhập vào ra răng đi đi tan để ta tất trì duệ ta phạn. Nam mô A Thập Phương Thường Trụ Tam Bảo Tác Đại Chứng Minh. Nam mô Ta Bà Giáo Chủ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Ngũ Minh Giáo Chủ Cứu Khổ Bổn Tôn Cứu Bát Minh Đồ Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Chứng Minh. Hiền tiên đệ tử chúng con phát nguyện tri tùng
Địa Tạng Bồ Tát bổn nguyện kính niệm Phật công đức, nguyện đem thầy công đức này cầu cho Phật pháp sáng soi, cho đời thoát khỏi lầm mê mưa thuận gió hòa, để nhân dân thoát cơn đói lạnh. Trật nạn binh đao tan lòng thù hận, từ tâm mở rộng cho thế giới thanh bình, xã hội được hưởng tự do bình đẳng. Lại nguyện thổi ngọn gió từ bi vào nơi thế gian nóng bức, đem mặt trời thảo dược về ngự giữa không gian âm u tật bần. Khắp nơi đào giải thoát thẩm nhuần chúng sinh cùng lời lạc. Xin hồi hướng phước báo tu tập hành trì này, cầu cho thế giới bình an, đất nước quê hương Việt Nam bình an, người người bình an trước dịch bệnh. Nguyện cầu cho dịch bệnh sớm tiêu trừ, trả lại sự bình an cho loài người trên thế giới. Xin hồi hướng phương bao này về cho cha mẹ tôn thân bà con quyến thuộc, các bậc ân nhân trong cuộc đời này. Ai nấy sống đời bình an tự tại. Hồi hướng phương bao này về bao nhiêu tục trải oan khiên, những người thù ghét chúng con, những người chúng con thù ghét, những người làm con đau khổ, những người con làm cho khổ đau. Những người con lỡ nói xấu họ, những người thường hay nói xấu chúng con, nguyện cho tất cả ác duyên hận thù thảy đều tan biến, cùng nhau kết duyên quyến thuộc Bồ Đề, tu tập Phật pháp theo lời Phật dạy. Nguyện âm siêu dương thịnh, hải yến hà thân, pháp giới nhân thiên tề thân Phật đạo. Quê nghi Phật đương nguyện chúng sinh, thể giai đại đạo phát vô thượng tâm. Quê nghi pháp đường nguyện chúng sinh, thấu rõ kinh tạng trí tuệ như biển. Quê nghi tăng xin nguyện chúng sinh, thống lý đại chúng hết thảy không ai. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh, đều trọn thành Phật đạo. Phật là đấng giác ngộ minh, độ người thoát khỏi tự sinh bao đời. Từ bi trí tuệ rạng ơi là thấy ba cõi trời người xưa nay. Đệ tử chúng con xin thay cho cha mẹ ba con trong đời hiện tại, thay cho cha mẹ bà con trong bao kiếp quá khứ, thay cho hết thảy chúng sinh. Nhân tâm chế thành quy nghi và đảnh lễ hết thảy chư Phật ba đời thường trụ khắp cả mười phương. Pháp là phương thuốc diệu thay, chữa lành bệnh khổ bao loài chúng sinh. Như vầng trăng sáng lung linh, soi đường ra khỏi u minh mê mờ. Chỉ tâm đảnh lễ đệ tử chúng con thay cho cha mẹ bà con trong đời hiện tại, thay cho cha mẹ bà con trong bao kiếp quá khứ, thay cho hết thảy chúng sinh nhất tâm chỉ thần quy nghi và đảnh lễ hết thảy
Phật Pháp ba đời thường trụ khắp cả mười phương. Tăng là những bậc chân tu biết đời huyễn mộng mà giả tư ra đi, thấm nhuần trí tuệ từ bi đủ đời thoát khỏi tham si khổ sâu. Đệ tử chúng con xin thay cho cha mẹ bà con trong đời hiện tại, thay cho cha mẹ bà con trong bao kiếp quá khứ, thay cho hết thảy chúng sinh nhân tâm chế thần quy nghi và đảnh lễ hết thảy hiền thần tăng ba đời thường trụ khắp cả mười